Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Khi khổ đau không còn vô nghĩa. Tập 6. Biến khổ đau thành con đường tỉnh thức. Trong tập trước, mối liên hệ giữa khổ đau và lòng từ bi đã dần được hé lộ. Khổ không chỉ khiến con người hiểu mình hơn, mà còn hiểu người hơn. Từ đó nảy sinh sự cảm thông chân thật đối với nỗi đau của tất cả chúng sinh. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình đã đi qua, một câu hỏi cuối cùng tự nhiên xuất hiện. Khổ đau có thể chấm dứt hay không? Và con người cần sống thế nào để không còn bị khổ đau nuốt chửng? Tập cuối này sẽ khép lại series bằng cách nhìn trọn vẹn về con đường chuyển hóa khổ đau theo tinh thần Phật Pháp. Sau khi đã nhìn thẳng vào khổ đau, sau khi đã hiểu rằng khổ không phải lỗi của riêng ai, cũng không phải điều bất thường trong luân hồi, một câu hỏi rất tự nhiên sẽ xuất hiện trong tâm con người. Khổ đau có thể chấm dứt hay không? Hay con người sinh ra là để chịu đựng, để đi hết một vòng sinh rồi già, khỏe rồi bệnh, được rồi mất, vui rồi buồn, và cứ thế lặp lại cho đến khi chết. Trong các bài giảng của mình, Đức Lama Zopa Rinpoche, bậc đại hành gia Phật Pháp Tây Tạng, bậc thầy tâm linh được tôn kính với danh hiệu Rinpoche, nghĩa là bảo châu quý báu, không né tránh câu hỏi này. Ngài trả lời rất rõ ràng, nhưng không theo cách mà cái tôi của con người thường mong đợi. Ngài nói, khổ đau có thể chấm dứt, nhưng không phải bằng cách trốn chạy luân hồi. Theo Phật Pháp, vấn đề không nằm ở thế giới bên ngoài, không nằm ở hoàn cảnh, không nằm ở con người khác. Gốc rễ của khổ đau nằm ở tâm. Lama Zopa Rinpoche giảng rằng, chừng nào tâm còn vô minh, tức là còn thấy sai sự thật, thì chừng đó khổ đau vẫn tiếp diễn. Vô minh ở đây không phải là không có kiến thức. Rất nhiều người học cao, hiểu rộng, nhưng vẫn vô minh theo nghĩa của Phật Pháp. Đó là sự không thấy được bản chất vô thượng của mọi thứ, không thấy được rằng mọi hiện tượng đều thay đổi, không thấy được rằng không có gì có thể nắm giữ mãi. Từ vô minh, sinh ra bám chấp, từ bám chấp, sinh ra sợ hãi, từ sợ hãi, sinh ra khổ đau. Lama Zopa Rinpoche thường nhấn mạnh rằng, con người không khổ vì mất mát, mà khổ vì không chấp nhận mất mát, không khổ vì vô thường, mà khổ vì muốn mọi thứ đứng yên theo ý mình. Ngài nói, chúng ta đau vì đòi hỏi cuộc đời phải khác đi, thay vì học cách thấy nó đúng như nó đang là. Khi hiểu điều này, con người bắt đầu nhận ra rằng việc chấm dứt khổ đau không phải là sửa thế giới, mà là chuyển hóa cách nhìn. Phật Pháp không dạy con người chạy trốn khỏi đời sống, không dạy phải rời bỏ gia đình, công việc hay xã hội, mà dạy cách sống giữa đời, với một cái tâm không bị cuốn trôi. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng, khi tâm giận buông được bám chấp, khổ đau sẽ nhẹ dần, ngay cả khi hoàn cảnh bên ngoài không thay đổi. Có người vẫn bệnh, nhưng tâm không còn hoảng loạn. Có người vẫn mất mát, nhưng không còn sụp đổ như trước. Có người vẫn đối diện khó khăn, nhưng trong lòng có một khoảng lặng rất sâu. Đó không phải là vì họ vô cảm, mà vì họ không còn chống lại sự thật. Ngài từng nói, khi bạn thôi chiến đấu với khổ đau bắt đầu mất sức mạnh. Theo Phật Pháp, chấm dứt khổ đau không phải là biến mất mọi cảm giác khó chịu, mà là chấm dứt sự đồng hóa mình với khổ đau. Con người thường nói, tôi khổ, tôi đau, tôi là nạn nhân. Nhưng khi tuệ giác bắt đầu sinh khởi, họ thấy rằng khổ chỉ là một trạng thái đến rời đi, không phải bản chất thật của mình. Lama Zopa Rinpoche dạy rằng, khi tâm không còn xem khổ đau là của tôi, nó mất đi rất nhiều sức nặng. Khổ vẫn có đó, nhưng không còn nghiền nát tâm.
Đó là sự tự do mà Phật Pháp hướng đến. Không phải tự do khỏi đời sống, mà là tự do ngay trong đời sống. Ở tập cuối của series, câu chuyện sẽ khép lại bằng một điều rất thực tế. Làm sao để áp dụng những hiểu biết này vào đời sống hàng ngày, giữa công việc, gia đình và những va chạm rất người. Bởi vì Phật Pháp, theo lời Lama Zopa Rinpoche, không phải để nói cho hay, mà để sống cho nhẹ. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.